4. Giờ chúng ta vào cái bài cách khai báo hằng số. Trước hết ta phân biệt hằng và biến như thế nào. Biến các bạn biết rồi. Ví dụ ta khai một biến x là số nguyên. Trong này ta gắn x bằng 5 và ta xuất x ra. X bằng 5. Ở đây ta có thể khai báo, vừa khai báo xong và gắn luôn. Này, x bằng 5. Nếu bây giờ ta gán lại x bằng 10 thì khi xuất ra x bằng 10. Biến là biến đổi. Biến là biến đổi. Bây giờ ta khảo sát thử khai báo hằng thì như nào. Hằng thì phải bắt đầu bằng constant. Hằng bắt đầu constant. Rồi cái kiểu biến của cái kiểu hằng, giả sử số nguyên ta khai x và buộc ta phải gán 5. Ta phải gán luôn. Khai xong hẳn. Bằng 5. Bạn nhớ nếu ta không gán, báo lỗi ngay. Khác với biến. Và cái quan trọng nhất là chỗ này. Bây giờ bạn gán lại x bằng 10. Tôi hỏi bạn thử đoán khi chạy chương trình x bằng mấy? Đầu tiên gán là nó báo lỗi. Hằng nó không cho, đã là hằng số là không đổi, không thể gán lại. Ngay cả ta gán lại bằng 5 nó cũng không cho phép. Báo lỗi. Như vậy thì thứ nhất phân biệt hằng và biến. Hằng là một hằng số không đổi. Khai báo và gắn ngay từ đầu. Còn biến số, biến là biến đổi. Biến đổi có thể gán lại trong chương trình chính, trong chương trình. Cách khai báo hằng. Ngoài cách này ta còn thêm một cách khác. Ví dụ bạn có thể khai cái này. Ta khai là define. Ví dụ y hay là x luôn, ta bấm bằng 5. Đây, bạn thấy cách khai báo hằng. Và ở đây nếu ta gán lại x bằng 10, chương trình sẽ báo lỗi ngay. Như vậy có hai cách khai báo hằng số. Một đó là gì? Ta dùng là constant. Hai là gì? Ta dùng là define. Thank you.